hết gì rồi. Cái này đặt đi người ta. Anh Văn sáng nghe Phú đi đá banh. Có đá ngày đó ghi cho có tên. Viên hả? Ghi vô trong đó. cái gì anh? Dài là nhiêu đây hả? Để gì? Dạ. Có thấy đâu. Cái gì vậy? Gì? Cái mày là bắt cho tao 2 con cá thắt lá thôi, với thêm con cá chê nữa thôi. Cá chê giống luôn kìa. Ê, tôi thấy cái này ngộ rồi đó nha. Chưa khui ra. Một đống luôn, một chài luôn. Khui rồi đó chị bớt nó. Khui gì kỳ vậy tôi. Trời ơi, khui gì khổ vậy trời. Khui không dám khui tiền bạc cho giùm tôi cái cảm ơn trời. Dạ tới đây. Khui gì tôi khổ dữ. Mua cái gì? Nói với Dũng rồi xuống lấy 2 cây thanh. Nói với anh Dũng không à. Thím ba bán là nói với anh Dũng. Chừng nào có ông Dũng ở dưới đây á, thì nói với ông Dũng, còn không có ông Dũng thì nói dưới đây. Ông ngồi nhà cho đó. Ừ, nói nó để cho ghi. 2 cây trà thanh. Ủa? Qua với rồi. Chưa đó. Đứa anh gì này tiền. Bớt anh gì tiền. Ủa sao quay ngược đấy không được? Trời ơi cái màn hình. Ôi giật một lúc. Con cá chê. Đây, bo xin 2 cái thắt lát chứ. Lát để cho nó ăn. Vậy muối sao chiên ngon lắm. Tôi muối mặn mặn đó tôi. Hả? Sẽ gần không? Thì sạch gần thì có anh cho ăn thì em ăn nấy à. Trời ơi. Chồng con mà giống chú ba chắc đéo nguyên hầm lên nhưng mà. Dễ ăn lắm anh ơi. Cho ăn cái gì ăn nấy. Cái lóc cá chê, cá rô, cá mè gì đó ăn Chồng hết. cái này sao đen rồi nóng lá cho chồng ba kìa. Nhìn chồng ba kìa. Làm màu vậy đó. Làm bữa đi gian nắng gian nôi sao bữa nay điệu đổi nón lá vậy Chồng đó. màu trắng đó đâu mình tôi đen luôn á. Sao đổi nón lá. Cái này cởi nón lá. Nón lá vẽ qua văn mình ghê. Nón của anh văn á. Hai bữa không vô cái lon xuống nè. Con lũng thì ngủ ôm cho làm gì làm bán. Ừ kha chị. Con chảnh. Nhà này gì ba nghĩ còn bao nhiêu nhân khẩu. Tụm lên gì hoài chắc cái nhà ăn trộm nó vô nó kinh hết trơn luôn á. Cái này chắc mình chiên ít ăn thôi á. Tại vì cái này chị ba trắng tươi rồi. thôi đi. Tôi này dở lắm, thấy cái gì dở lắm. Chó nó quất kia. Không có màu, có đưa màu đỏ lên cho nổi nè. Rồi sao cái miếng màu Vàng nhóc mà. cho nổi nổi chút. Mấy cái quần này chị mặc mấy yết, em mặc 1 yết. Cái quần này là 2 yết nè, nó hơi ôm nè. Vậy ba bự hơn Tư lắm á. Phải nói bả bằng với mẹ. Có đâu, nhìn cái Không lưng mà sao ba. ta nhìn tôi thấy bả cỡ tao à, sao kỳ. Tại vì ba nhìn vậy á, cái lưng gì ba bự cái lưng bánh á. Chứ lừa thiếu điều bả muốn mập hơn tao nữa. Tôi nhìn thấy bả muốn mập hơn. Bây giờ em 54 kg. 57 kg. Trời. Có 57 kg. Sao chục sát một bên. 5-7 kg rồi, có nhiêu đâu. Thêm cỡ 5 kg nữa mới được. Đủ 5 mấy à. Đủ để mà dài nè. Cái này đậy hầm nó đi, chút nữa mấy người kia đói đói rồi cho người cái, hồi thức rồi nó qua cái nó đói rồi, chiên tiếp. Ừ.
thì kệ Sáng như cái bánh trung thu xách qua ổng đi nửa cái lại nửa cái hết trơn. bà nội nói sao biết không, đi ăn bữa 20 đó với thức rồi đó, bà nội nói cái thằng đó sao nó thiệt, cho nói trời thì vô đây nó thiệt, nó cũng có cọc nữa nhưng mà cái nào phải thì thôi rồi, không phải thì nó cọc cái chữ đó mà, còn bình thường nó thì thôi vậy. Bà nói thấy nó hiền quá rồi, dễ thương quá rồi. Bữa đó nó đi quen thích á, chị đi ăn buffet. Ủa đi buffet hả? Không có cái chỗ ngồi luôn. Buffet á, cái gì đâu mà Lễ rồi. cái gì đâu mà đứng ở ngoài ngóng không mà không có chỗ vô gì hết trơn á. Tao đặt ý là đặt cái bàn rồi đó nghe, mà người ta vô người ta chiếm luôn rồi. Cái đi lại hỏi có đặt bàn không? Nói có, rồi bàn của chị người ta lấy luôn rồi. Chị chứ để không mà khách đang đứng đây không lẽ không cho vô ăn đây rồi chừng nào chị lại tính. Rồi người ta lại ăn rồi tới mình lại ở không. Rồi ngồi ở đâu? Nghỉ. Đi lại đằng nhà hàng gió biển. Nhà hàng gió biển. Nhà hàng gió Chịu biển. đi ngay ngày lễ đông đảo lực chật cũng thà qua lễ thấy vụ lễ bữa nay mời mình nó đi vậy đó. Vậy chứ sao giờ? Đông đảo như cái bọn mình đi chơi cũng đâu có được vui đâu, lực chật lắm. Đó Mấy cái chuối á, mà nó mềm á, sợ nó hút dầu lắm. Còn cái chuối mà hơi sống sống gì chứ tới thì nó không hút dầu. thấy ngành nó chia nó xé nó dán nó để nó cái gì để đó là ăn cắp bổ ăn chia dầu nó. Mà có loại giấy hút dầu người ta nghe chứ thấy giấy mình đây à. Với số một hội dính vô miếng bánh khỏi ăn. Tại vì nó chiên bá ke cơm đó đó ha, cơm bó không đem về con là có giấy. Mua giấy hút Giấy dầu. riêng rồi giấy hút dầu đi. Nó chiên xong rồi nó để qua giấy hút dầu rồi nó mới để ra ngoài. Ở nhà hôm qua tôi làm gì phải không? Bánh bò với bánh chuối hấp. Ăn mình ơi. Đủ ăn rồi, không có dư. Vừa làm đủ ăn. Bà này vô nó chiên ăn tức. Ta thiệt tình mà. Thì ta nói thiệt làm đủ nhà ăn vậy chứ không có đi vô đây rồi làm dư rồi sao ai đem. Làm dư bữa sau nó hấp cái Tư nói ta làm với chiều mà 3 giờ rưỡi 3 giờ rưỡi mới xong, đem vô đây nguội lạnh cứng hấp lại. Tư nói cho ăn rồi mới cho nữa, cho đồ cũ đồ thừa đồ cặn ăn không nổi ăn không hết mới cho nên không dám đem. Đồ ăn em bắt có bỏ chị ơi. Rồi nghe đồng ý vậy nhưng mà cho cái ngon cái mới thì cho, còn ăn rồi mà ăn không hết em cho thì không có cho, tôi ít có cho cái vụ đó lắm. Cái là tâm Như được chưa? Đâu cái gì vậy? anh mà hỏi là ngày xưa Cái sợi găng này trời. Cái này ăn đủ luôn vậy. Nuôi cái này đủ máy vào luôn. Anh kìa hổng nói đẻ có đẻ không ta? Để đâu. Cái trứng luôn. bữa nay ngày gì mà phải vui nghe kêu ta bằng anh rồi đó giờ nghe kêu bằng ông Lan không biết nữa. Mà cái anh ba nghe kêu bằng anh mắc cỡ quá lấy món lá đội lên. Nói giờ mới thấy anh ba được nấu. Không nghe kêu bằng anh luôn á. Bữa nay gì tôi đi xích cá luôn thì cậu. Bởi cảm động quá ha. Không có ai lo bằng chồng lo cho vợ. Hỏi gì được chưa, được chưa, ghê quá. Chứ ngày thường dễ gì. Ngày thường thấy không, tao chưa đứa nào xúc hay nè. Không có đi xúc đâu, bữa nay không đi xúc. Đó. Ổng vậy đó, tối ngày mà nghĩ tối ngày em thiếu thốn, lúc nào thiếu thốn, bởi vậy nghĩ toàn là dư thừa gì đó không à. Kỳ quá. Ta thương rồi lâu lâu người ta thương rồi. Ta kỳ. Ta quen rồi bà ơi. Lâu lâu người ta màu mẹo bữa cái nghĩ sâu xa rồi nó mình la. Mà bà có làm gì có kim cũng thôi. Mở Rồi. mắt ra adu cái này 4 cái chân kìa. Giống như Kha kể vô mặt trời thành cái chân ra ra. Không có đâu, nói gì nè, ổng quay qua mà ổng gác ôm mình cái là nó ngủ rồi thôi, giật mình thấy là nó nói không được ôm, quay qua ôm pin nè, không được ôm cha, vậy đó, nó nói liền luôn, Nói có ổng mà. nói luôn. Cái ổng nó mệt quá, nó gỡ cái tay ổng ra luôn, nó giục qua bên kia, vậy đó, Nhìn thấy cưng ha. nó nói không được ôm. Rồi ăn đi, chút chừng nào hết rồi chiên nữa. Ngon ghê nha nha. Để đi như đây còn nhiều lắm đó. Ngồi đi.